Nam Phi, vùng đất của những huyền thoại sống động. Tại đây, giữa những đồng cỏ khô cháy và vùng núi đá hiểm trở, các loài động vật hoang dã không chỉ sinh tồn mà còn bước vào những trận chiến không khoan nhượng để giành giật sự sống từng giây. Sư tử, linh cẩu, báo hoa mai, chó hoang châu Phi, tất cả đều góp mặt trong một vũ điệu sinh tồn đầy tàn nhẫn, nơi mà sức mạnh, trí tuệ và bản năng săn mồi quyết định ai là kẻ sống sót cuối cùng. Hãy cùng chúng tôi bước vào thế giới thực tế đến nghẹt thở, nơi thiên nhiên không có chỗ cho lòng trắc ẩn, chỉ có cuộc chiến sinh tồn, máu, tiếng gầm và bản năng hoang dã. Chào mừng đến với cuộc chiến sinh tồn ở Nam Phi. Nam Phi là một quốc gia nằm ở cực nam của châu Phi, nơi thiên nhiên, văn hóa và con người cùng nhau tạo nên một bức tranh đầy màu sắc và bí ẩn. Với diện tích hơn 1,22 triệu km vuông, Nam Phi không chỉ nổi tiếng với nguồn tài nguyên phong phú, mà còn vì sự đa dạng sinh học và địa hình độc đáo không nơi nào sánh kịp ở nơi khác. Nam Phi có chung đường biên giới với 6 quốc gia châu Phi khác và được bao quanh bởi 2 đại dương lớn, Đại Tây Dương ở phía Tây và Ấn Độ Dương ở phía Đông. Nam Phi không chỉ là biển mà còn có sa mạc. Khu vực Kalahari trải dài khắp phía bắc của đất nước là một sa mạc bán khô cằn, là nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã như sư tử. Kalahari, Linh Dương, cáo Bắc Phi. Nam Phi là một vùng đất độc đáo, là nơi sinh sống của biển sa mạc, núi rừng và các thành phố thịnh vượng. Một ngày mới bắt đầu ở trung tâm thảo nguyên châu Phi, tắm trong buổi sáng vàng ánh sáng mặt trời. Ở đằng xa, một đàn trâu rừng hùng vĩ gặm cỏ một cách bình thản gần bãi cỏ cao, không hề biết đến nguy hiểm. Ở đằng xa, một đàn sư tử đang nghỉ ngơi trong im lặng, mắt dõi theo từ bên dưới bãi cỏ cao. Những con trâu tiếp tục gặm cỏ mà không hề biết rằng chúng đang bị những kẻ săn mồi tính toán nhất của châu Phi săn đuổi. Đàn trâu từ từ di chuyển về phía bờ sông, tìm kiếm nước mát vào buổi sáng nhiệt độ cao. Những con sư tử trỗi dậy với mục đích thầm lặng, thu hẹp khoảng cách mà không phát ra tiếng động, ẩn mình trong cỏ và bóng tối. Một con trâu tụt lại phía sau. Một con đực lớn bị phân tâm bởi bãi cỏ xanh hơn, giờ đây trở nên dễ bị tổn thương và một mình. Một con sư tử cái nằm bẹp người, bò về phía trước như một lời thì thầm, mắt khóa chặt vào mục tiêu bị cô lập của nó. Con trâu rừng đơn độc nhai một cách lặng lẽ, sung sướng, không hề biết đến mối nguy hiểm thầm lặng ngày càng tiến gần hơn. Đột nhiên, với một sức mạnh bùng nổ, con sư tử lao ra khỏi bãi cỏ, một vệt sáng vàng cắt ngang sự tĩnh lặng của buổi sáng. Nhưng con sư tử cái nhanh hơn, mạnh hơn, tiến lại gần hơn, mỗi bước đi càng nguy hiểm hơn. Trâu húc và vung sừng theo mọi hướng, tuyệt vọng muốn thoát khỏi vòng tròn đang siết chặt. Trong cơn cuồng nộ của sức mạnh và sự phối hợp, bầy đàn kéo con thú khổng lồ xuống đất. Sau khi chiến thắng, bầy sư tử cùng nhau ăn mừng răng và móng vuốt,
khắc sâu vào thịt trâu để sống sót. Trong vương quốc hoang dã của châu Phi, cuộc sống là một điệu nhảy tàn bạo giữa bản năng đói và quy luật sinh tồn vĩnh cửu. Trên khắp đồng bằng vàng, một cảnh tượng yên bình mở ra cho trâu rừng và linh dương gặm cỏ một cách thanh bình. Một con sư tử trưởng thành từ từ ngước mắt, nhìn chằm chằm vào một bầy thú hoang đang đứng ngay trong tầm mắt. Những con thú hoang vẫn không hay biết, chúng gặm cỏ một cách thanh bình. Sư tử hạ thấp cơ thể, lặng lẽ tiến lại gần con mồi, quan sát và chờ cơ hội tấn công. Đột nhiên, sư tử lao ra khỏi bãi cỏ với tốc độ kinh hoàng, tấn công trong một cơn lốc. Những con thú hoang tản ra khắp mọi hướng, móng guốc rậm mạnh, mắt mở to với nỗi kinh hoàng và bối rối nguyên thủy. Với một cú nhảy cuối cùng, sư tử đã hất con thú hoang xuống đất và con thú hoang chống cự một cách dữ dội. Chiến thắng, cả đàn bắt đầu tiệc tùng. Mỗi con sư tử đều giành được một phần giải thưởng khăn được. Thảo nguyên lại một lần nữa yên tĩnh khi thiên nhiên lấy lại nhịp điệu của nó, hoang dã thô sơ và thực tế không hề hối hận. Một bình minh mới ló dạng trên đồng bằng châu Phi và một đàn sư tử nghỉ ngơi dưới thảm cỏ vàng cao. Không xa, một đàn linh dương gặm cỏ một cách bình yên, cơ thể mỏng manh của chúng cảnh giác nhưng không hề để ý. Một con sư tử hạ thấp cơ thể, lặng lẽ tiến lần con linh dương, quan sát chuyển động của con mồi, chờ cơ hội tấn công. Bầy linh dương tiếp tục gặm cỏ, mà hoàn toàn không hề biết rằng kẻ săn mồi thầm lặng đang rình rập chúng qua bức màn thảo nguyên. Một con sư tử trưởng thành tách khỏi đàn, hạ thấp cơ thể, mắt nhìn chằm chằm vào một con linh dương trẻ hơn. Với mỗi bước đi, sư tử lại gần hơn, mỗi chuyển động đều tính toán từng hơi thở im lặng khi cỏ đung đưa. Khoảnh khắc đến, với một luồng sức mạnh, sư tử lao tới nhanh chóng tàn bạo, không thể ngăn cản trong truy đuổi. Móng vuốt đào sâu và sư tử kẹp chặt hàm răng mạnh mẽ của mình quanh cổ họng của linh dương. Kết thúc cuộc truy đuổi. Sư tử chiến thắng, nhấc con mồi lên và bắt đầu kéo nó về nơi trú ẩn để ăn uống thịnh soạn. Một ngày mới đang đến trên khắp khu rừng. Ánh nắng vàng chiếu qua ngọn cây và xuống khu rừng bên dưới. Một bầy chó hoang châu Phi xuất hiện, chạy nước kiệu cùng nhau cảnh giác và sẵn sàng cho cuộc săn phía trước.
Mắt chúng quét đường chân trời. Trên đồng cỏ rộng mở, một đàn linh dương, đầu bò thanh bình, gặm cỏ lặng lẽ. Những chú chó hoang khom mình luồn lách giữa các bụi cây, sử dụng sự im lặng và chuyển động để thu hẹp khoảng cách quan sát chuyển động của con mồi. Những chú linh dương tiếp tục gặm cỏ mà không biết rằng nguy hiểm đang tiến gần với mỗi hơi thở. Chúng thực hiện mỗi bước đi của bầy đều được tính toán. Chiến lược của chúng dựa trên bản năng phối hợp và thời gian hoàn hảo. Đột nhiên, con chó dẫn đầu ra hiệu tấn công và khu rừng im lặng bùng nổ trong hỗn loạn và chuyển động. Những con linh dương lao về mọi hướng. Đôi chân của chúng làm mờ bụi bay sau lưng chúng theo mỗi bước đi. Những con chó hoang nhanh hơn, nhanh nhẹn, không ngừng nghỉ và chạy như một đơn vị đáng sợ được phối hợp. Với tốc độ vô song, con chó dẫn đầu nhảy lên và túm lấy con linh dương, khiến nó đâm sầm xuống đất. Từng con một bầy bắt đầu ăn, răng và móng vuốt cắt xuyên qua thịt nghi lễ sống sót thô sơ này. Một cảnh mới mở ra dưới ánh mặt trời rực rỡ, một bầy chó hoang châu Phi xuất hiện từ bụi rậm. Di chuyển như một, chúng quét đường chân trời đói khát đồng bộ và thúc đẩy bởi bản năng săn mồi nguyên thủy. Gần đó một đàn linh dương gặm cỏ, vẫy đuôi một cách bình thản, hoàn toàn không biết gì về mối nguy hiểm đang đến gần. Trong chớp mắt, những con chó hoang lao vào hành động một chuyển động mờ nhạt bụi và cuộc tấn công phối hợp. Những con linh dương hoảng sợ và chạy tán loạn nhảy lên không trung với năng lượng tuyệt vọng. Cuộc rượt đuổi đã bắt đầu. Nhanh nhẹn và không ngừng nghỉ, những con chó hoang chạy nước rút với tinh thần đồng đội vô song bao vây bầy đàn với tốc độ chết người. Một con linh dương chậm lại trong tích tắc, và đó là tất cả những gì những con chó hoang cần để áp sát. Cuộc săn kết thúc trong chiến thắng thở hổn hển và đẫm máu. Những con chó bắt đầu tận hưởng chiến lợi phẩm. Trong cái nóng thiêu đốt của sa mạc, một con rắn lục có sừng xuất hiện, trườn với vẻ duyên dáng kỳ lạ về phía nước. Cơ thể của nó để lại một đường ngoằn ngoèo dấu vết trên đá lưỡi thè ra khi nó tìm kiếm mùi hương để tìm con mồi để sinh tồn. Ở đằng xa, một con chuột sa mạc lẩn trốn giữa những tảng đá để tìm kiếm thức ăn dưới cát. Con rắn lục dừng lại và nằm bẹp xuống. Đôi mắt nó khóa chặt vào con chuột với cường độ im lặng lạnh lùng. Con rắn lục có sừng chuyên lặng lẽ quan sát chuyển động của con chuột. Con chuột tiếp tục đánh hơi mà không hề hay biết đôi mắt đang quan sát từ bên dưới. Mỗi bước đi giờ đây sẽ định đoạt số phận của nó. Con rắn lục kiên nhẫn chờ đợi và bất động một bậc thầy phục kích.
canh thời gian tấn công của nó với sự hoàn hảo. Con chuột bước thẳng vào vùng nguy hiểm, chỉ cách hàm của một sát thủ thầm lặng vài inch. Với tốc độ nhanh như chớp, con rắn lục sừng duỗi thẳng và tấn công. Một tia chớp chuyển động và nọc độc xuyên thấu. Vết cắn trúng đích. Nọc độc chảy ngay lập tức làm tê liệt con chuột trong vài giây bằng chất độc độ chính xác. Nó từ từ nuốt trọn con chuột. Hàm duỗi ra cợn sóng, một nghi lễ sinh tồn lặng lẽ. Dọc theo bờ biển gồ ghề, sóng biển đập vào đá và sự sống khuấy động ngay bên dưới bề mặt lấp lánh. Bên dưới nước, một đàn cá bạc lướt đi đồng bộ hoàn hảo, nhấp nháy như những tấm gương lỏng. Chuyển động của chúng uyển chuyển và thôi miên. Một xung động sống động di chuyển qua vùng nước ven biển xanh như pha lê. Trên cao, đôi mắt sắc bén quét qua những con sóng. Một đàn chim biển vòng tròn ánh của chúng khóa chặt bên dưới. Những con chim biển gập cánh phá vỡ đội hình và lao xuống cắt trên bầu trời như một tên lửa im lặng. Nó xuyên thủng bề mặt với lực nổ, biến mất bên dưới những con sóng trong nháy mắt. Bên dưới bề mặt, đôi cánh gập lại khi móng vuốt duỗi ra khóa chặt vào một con cá trước. Trọng lực có thể kéo chúng ra. Cuộc săn là một sự mờ nhạt của độ chính xác và sức mạnh. Vũ điệu của thiên nhiên thô sơ và ngoạn mục trong vẻ đẹp của nó. Bên dưới, bề mặt móng vuốt của nó khóa chặt một con cá độ chính xác và sức mạnh hợp nhất trong một đòn. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, đôi cánh đập dưới những con sóng chống lại sức cản để trỗi dậy một lần nữa. Với một cú lao chính xác, những móng vuốt sắc nhọn của nó xuyên qua mặt nước và kẹp chặt một con cá đang vùng vẫy. Ở đằng xa, những con cá khác bơi trong hoảng loạn bản năng sinh tồn của chúng được đánh thức trong vùng biển có vẻ yên bình. Sau đó, giống như một chiến binh kiêu hãnh, chim biển xuất hiện vỗ cánh mạnh mẽ để thoát khỏi mặt nước, mang theo chiến lợi phẩm lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời. Trên đồng cỏ rộng lớn, một con đại bàng bay vút lên một cách duyên dáng trên đôi cánh dang rộng, đôi mắt sắc bén trước gió. Bên dưới, một con thỏ xuất hiện từ đám cỏ rậm rạp, nhảy nhẹ nhàng khi gặm cỏ, mà không hề biết mối nguy hiểm ở trên. Đại bàng lướt đi lặng lẽ theo những vòng tròn rộng, khóa chặt đôi mắt sắc bén của nó vào con thỏ ở xa. Vẫn đang gặm cỏ một cách bình tĩnh, con thỏ thay đổi vị trí của mình, hoàn toàn không để ý đến người thợ săn đang quan sát từ bầu trời. Với tốc độ đáng kinh ngạc, đại bàng gập cánh và lao xuống.
Một tên lửa được phóng theo bản năng và chính xác. Móng vuốt tấn công với lực tàn phá. Đại bàng giật sạch con thỏ khỏi mặt đất chỉ bằng một động tác tàn bạo. Nằm cao trên một mỏm đá treo leo, những chú đại bàng con kêu đói khi bóng đại bàng quay trở lại. Ẩn sâu trong khu rừng ngọc lục bảo, một dòng sông quanh co lấp lánh, nước của nó tối tĩnh lặng và đầy bí mật. Dọc theo bờ sông lầy lội, trâu rừng và linh dương đầu bò từ từ xuống cơn khát kéo chúng đến mép nước. Bầy đàn tụ tập lại một cách bình thản mà không hề hay biết rằng một kẻ săn mồi im lặng đang quan sát chỉ cách đó vài mét, ẩn mình giữa bóng tối. Một con cá sấu khổng lồ nằm nửa chìm nửa nổi, những cơ bắp bất động cuộn chặt chờ đợi cú đánh hoàn hảo. Khi linh dương dây nước mát, cá sấu trượt về phía trước. Một bóng ma bên dưới bề mặt mà tất cả không nhìn thấy. Cách bờ vài mét, giờ đây cá sấu chìm xuống, toàn bộ cơ thể của nó ẩn giấu chờ một hơi thở trước khi hành động. Với một vụ nổ bùng nổ, cá sấu phun trào từ mặt nước, hàm mở rộng nhắm thẳng vào mục tiêu của nó. Con cá sấu trượt trở lại mặt nước. Sức mạnh bị đánh bại, không gì sánh kịp, nhưng thời gian lệch một phần giây. Dọc theo bờ, sự im lặng trở lại nhưng sự căng thẳng vẫn nán lại. Người thợ săn sẽ chờ một lần nữa. Con cá sấu vẫn đứng nhìn từ bên dưới, như một bức tượng hàm răng mạnh mẽ của nó, sẵn sàng tấn công một lần nữa. Đột nhiên với sức mạnh bùng nổ, con cá sấu phun trào từ dòng sông hàm mở rộng nhắm vào một con linh dương non. Lần này, cuộc phục kích thật hoàn hảo. Hàm của nó kẹp chặt quanh con linh dương, khóa chặt nó trong một cái kẹp chết. Con linh dương vùng vẫy dữ dội, vặn vẹo và đá, nhưng cái kẹp của con cá sấu như sắt nghiền nát với mọi chuyển động. Những con cá sấu khác ở gần đó chú ý đến những âm thanh của cuộc vật lộn và cả mùi máu tươi. Kẻ xâm nhập lùi lại một lát, nhưng nhiều con cá sấu khác đến. Cơn đói thúc đẩy chúng liều lĩnh đối đầu để chia nhau. Con cá sấu đầu tiên bảo vệ chiến lợi phẩm của mình một cách dữ dội, nhưng áp lực trở nên quá lớn khi những con khác kéo đến. Cuối cùng, sức mạnh nhường chỗ cho số lượng cơ thể của con linh dương bị kéo theo nhiều hướng trong một cơn cuồng loạn. Một bữa tiệc dữ dội bắt đầu, cá sấu cắn xoay và xé từng miếng thịt, máu trộn với dòng sông lầy lội. Giữa lòng sông rừng rậm, sự sống còn thuộc về kẻ mạnh nhất và kẻ đói nhất giành được giải thưởng. Một con báo rình rập lặng lẽ qua đám cỏ cao. Mỗi chuyển động được tính toán, mỗi cơ bắp cuộn lại với ý định săn mồi. Ngay phía trước, một đàn linh dương gặm cỏ một cách bình thản.
cảnh giác, nhưng không biết kẻ săn mồi đang tiến đến gần. Con báo dừng lại và quan sát đôi mắt vàng của nó, tập trung theo dõi từng cơn co giật, từng bước đi của con mồi. Nó từ từ tiến về phía trước, lướt bụng trên mặt đất hòa vào bóng tối bên dưới những cây keo. Những con linh dương uống nước một cách bình tĩnh bên bờ nước yếu đuối, quay lưng về phía kẻ ám sát thầm lặng gần đó. Nhìn thấy khoảnh khắc con báo lao ra khỏi chỗ ẩn núp, một vệt mờ của tốc độ cơ bắp và thời điểm hoàn hảo. Với một động tác mượt mà, con báo đã tóm lấy cổ con linh dương và kéo nó xuống dưới bụi cây. Với những tiếng thở hổn hển cuối cùng, cơ thể của linh dương bất động. Một khoảnh khắc sống sót khác khắc sâu vào di sản của kẻ săn mồi. Con vồ lấy chiến lợi phẩm của mình, kẹp chặt trong hàm và bắt đầu trèo lên nơi an toàn của những cái cây. Trong sự im lặng của táng rừng, thiên nhiên hoang dã vẫn không khoan nhượng nhanh chóng, được tính toán và đẹp vô tận. Một ngày khác, thức dậy trên bụi cây châu Phi, ánh nắng vàng tràn qua những tán cây chiếu sáng sự sống bên dưới. Trên một thân cây dày, một con báo nằm im lặng và ẩn mình trong ánh sáng vàng buổi sáng. Nó bắt đầu di chuyển chậm rãi, thận trọng bước khỏi cành cây, với vẻ duyên dáng lặng lẽ hướng về phía sàn rừng. Những con linh dương tiếp tục gặm cỏ, co cụm lại với nhau, không biết rằng chúng đang bị theo dõi từ bóng tối. Trong đám cỏ cao, con báo cúi mình gần hơn bao giờ hết. Kẻ săn mồi và con mồi giờ đã ở trong khoảng cách tấn công. Những con linh dương hơi dịch chuyển nhưng vẫn không cảm thấy nguy hiểm. Khu rừng nín thở chờ đợi điều gì sẽ đến tiếp theo sau đó. Khoảnh khắc đã đến. Con báo lao về trước. Một vụ nổ tốc độ cơn thịnh nộ và cơ bắp. Chỉ trong một cú nhảy, con báo vồ lấy con mồi, hàm cắn chặt khi con linh dương lao xuống đất. Từ trên cao, nó quan sát khu rừng bên dưới, chiến thắng mạnh mẽ và hoàn hảo tiến hóa cho cuộc săn lùng thầm lặng. Nam Phi, vùng đất mà thiên nhiên hoang dã, lịch sử sâu sắc và nền văn hóa sôi động, hòa quyện thành một thứ không thể nào quên. Ở cực nam của châu Phi, quốc gia này làm choáng váng tâm hồn và đánh thức các giác quan. Được biết đến là quốc gia của màu sắc Nam Phi rực rỡ, với sự đa dạng về con người, cảnh quan và cuộc sống. Ở đây mỗi bình minh đều kể một câu chuyện khác nhau về cuộc săn sư tử và di sản văn hóa. Từ đỉnh núi Bàn đến đồng bằng, động vật hoang dã của Kruger, Nam Phi là sân chơi của thiên nhiên. Công viên quốc gia Kruger tràn ngập sự sống, sư tử gầm voi lang thang, báo Gepa chạy đua với gió.
Du khách từ khắp nơi trên thế giới đến để chứng kiến cảnh tượng thô sơ của động vật ăn thịt và con mồi. Cuộc di cư của thú hoang dã ở đây ít được biết đến hơn Serengeti nhưng không kém phần kỳ vĩ. Nam Phi không chỉ hoang dã, nó sâu sắc con người giàu có với các nền văn hóa được hình thành bởi sức bền và tinh thần. Thiên nhiên ở đây không bao giờ xa. Ngay cả trong các thành phố, chim săn mồi bay qua đường cao tốc và mái nhà. Mỗi góc đều mang đến điều gì đó bất ngờ. Một con báo trên một sườn núi, một cá voi nổi lên gần bờ biển. Nam Phi không chỉ là một điểm đến, đó là cảm giác kính sợ chiều sâu của cuộc sống. Nơi hoang dã sẽ gặp gỡ sự ấm áp, nơi những câu chuyện bắt đầu và không bao giờ thực sự kết thúc. Nam Phi không dễ định nghĩa, nhưng luôn được ghi nhớ đến. Không chỉ để xem mà để cảm nhận, để nếm thử, để ghi nhớ Nam Phi. Nam Phi, vùng đất kỳ diệu nơi sư tử thống trị bằng sức mạnh chiến lược và vẻ đẹp vượt thời gian. Sư tử là vị vua không thể tranh cãi của thảo nguyên, tượng trưng cho sức mạnh trên toàn bộ lục địa châu Phi. Nhưng đằng sau Tiêm và Vương Miện là một thế giới xã hội phức tạp, chứa đầy trật tự bản năng và sống còn. Sư tử sống theo bầy đàn, các đơn vị gia đình gắn bó chặt chẽ săn bắt nuôi con và bảo vệ lãnh thổ cùng nhau. Sư tử được uy nghiêm và thống trị bảo vệ bầy đàn khỏi những kẻ xâm nhập và con sư được đối thủ. Nhưng những thợ săn thực sự là sư tử cái. Chiến lược nhanh nhẹn và không thể ngăn cản khi chúng di chuyển như một thể. Chiến thuật của chúng thật tuyệt vời. Chúng tản rộng con mồi sang hai bên và tấn công từ góc độ với thời gian chết chóc. Quay trở lại bầy đàn, con đực quan sát đường chân trời bảo vệ đàn con và đảm bảo an toàn cho chúng. Đàn con được sinh ra trong một thế giới nguy hiểm, nhưng sức mạnh của chúng nằm ở những bài học mà chúng tiếp thu. Sư tử cái thời kỳ đầu dạy chúng săn đuổi và chịu đựng những đòi hỏi hoang dã, khả năng phục hồi. Nhưng đối với con đực, một số phận khác đang chờ đợi. Chúng phải chiến đấu để vươn lên hoặc bị bỏ rơi. Những trận chiến giữa những con đực rất ồn ào, thô sơ và thường gây tử vong. Quyền lực phải được giành được và bảo vệ. Khi những con đực mới tiếp quản một bầy, chúng phải đối mặt với những lựa chọn định nghĩa thế hệ tiếp theo. Đôi khi chúng giết những con non không phải của chúng, khởi động lại tương lai của bầy theo dòng máu của chúng. Thật tàn bạo, thật có thật. Đó là quy luật sinh tồn không được lọc qua từng hạt bụi. Vào một buổi chiều nắng gắt, thảo nguyên Nam Phi lấp lánh dưới ánh mặt trời không ngừng nghỉ, không khoan nhượng. Những cơn gió nóng thổi qua mặt đất nứt nẻ mang theo bụi và căng thẳng qua không khí thảo nguyên khô cằn. Dưới bóng râm của những hàng cây cong queo, một đàn sư tử nằm im lặng quan sát chờ đợi. Ở đằng xa, một đàn trâu ngủ gật trong cái nóng không biết gì về mối nguy hiểm, tiến lại gần hơn.
Đàn bắt đầu tiến đến lượn lờ qua những bụi cây ẩn trong thảm cỏ vàng cao. Mỗi bước đi đều được tính toán, mỗi hơi thở đều im lặng. Kiên nhẫn là vũ khí sắc bén nhất của chúng. Cách bãi đất trống vài mét, đàn sư tử tách ra thành từng đội hình. Mỗi con sư tử di chuyển với sự khẩn cấp thầm lặng. Bộ lông vàng của chúng lấp lánh dưới ánh sáng, được lọc, vẫn kiên nhẫn, chuẩn bị cho cú đánh hoàn hảo. Con sư tử đầu đàn mạnh mẽ và uy nghiêm ngẩng đầu, khoảnh khắc đã đến. Rồi nó đã xảy ra, một tiếng gầm điếc tai phá tan sự im lặng. Cuộc săn đã bắt đầu. Con sư tử bao quanh nó, móng vuốt lóe sáng, hàm răng cắn mạnh bằng sức mạnh nguyên thủy. Một số con sư tử lao vào cổ và vai những con khác xé chân từ phía sau. Con trâu chiến đấu dũng cảm ném một con sư tử sang một bên bằng sừng. Nhưng số lượng quá ứng và sự phối hợp quá hoàn hảo. Với một nỗ lực cuối cùng, con trâu loạng choạng rồi ngã mạnh xuống mặt đất cháy xém. Kiêu hãnh tràn vào hàm răng sắc nhọn, cắm sâu vào thịt người khổng lồ đã ngã xuống. Con trâu vẫn thở hổn hển, nửa sống nửa chết, nhưng sức mạnh của nó dần cạn kiệt sau mỗi cú cắn. Khi con trâu gục xuống, sự im lặng biến mất. Kiêu hãnh bùng nổ thành tiếng gầm gừ dữ dội và cơn cuồng ăn. Mỗi con sư tử đào sâu hàm răng, khóa chặt mắt sáng rực. Chiến thắng thuộc về chúng và cơn đói bùng cháy trong mỗi lần cắn. Sư tử cái được thúc đẩy bởi bản năng và nỗ lực chiến đấu để giành phần của thưởng của chúng với sự quyết tâm man rợ. Máu thấm đẫm mặt đất khô cằn, mặt trời rực sáng trên cao khi sự thống trị rung chuyển bên dưới làn da vàng của con sư tử đực, sự bất mãn trong mắt. Con sư tử đực nhìn thấy thịt và chỉ thấy những gì nó đáng được hưởng. Không có cảnh báo nào, nó lao vào, những chiếc móng vuốt răng nanh đập mạnh lộ ra cơn thịnh nộ. Nó tấn công con sư tử cái gần nhất, tuyên bố rằng thịt đã kiếm được mà không cần nó. Con đực ăn một cách tham lam, xé gầm gừ, đẩy mọi người khác ra khỏi cuộc giết chóc. Nhưng khi nó kết thúc sự man rợ để lại một vị đắng, niềm kiêu hãnh nhìn chằm chằm bị thương nhưng không bị phá vỡ. Tiếng gầm gừ của sư tử cái, đầu tiên nhẹ nhàng rồi to hơn, một điệp khúc dữ bắt đầu dâng lên. Không còn phục tùng nữa, chúng di chuyển cùng nhau, một bước rồi một bước nữa, một bức tường kháng cự. Sư tử đực đông cứng. Sự kiêu ngạo vỡ tan thành nỗi sợ hãi khi lòng kiêu hãnh của nó trỗi dậy chống lại nó. Mặt trời lặn xuống thấp hơn, đổ bóng dài trên lưng vua đã ngã siêu ngạo. Giờ đây nó bước đi một mình chậm rãi, một con sư tử bị tước mất danh hiệu tôn trọng nơi chốn. Lòng kiêu hãnh của nó, thứ mà nó nghĩ rằng bên dưới nó đã chứng tỏ mạnh mẽ hơn nó tưởng tượng. Đôi mắt nó tìm kiếm đường chân trời nhưng không còn con đường nào. Chỉ còn lại khoảng cách và hối tiếc. Trong bóng râm của một cây keo già, một đàn sư tử nằm rải rác nhiệt độ say sưa và nửa ngủ. Bộ lông vàng của chúng tỏa sáng dưới ánh mặt trời, cơ thể chúng nặng trĩu, sự bình tĩnh vẫn chưa bị cơn đói khuấy động.
Hòa bình bao phủ chúng như một tấm chăn, một khoảnh khắc nghỉ ngơi hiếm hoi trong cuộc sống bị chi phối bởi sự sống còn. Nhưng rồi từ chuyển động của đường chân trời, một đàn trâu tiến đến chậm rãi và không nhận thức. Vũng nước gần đó tối tăm kéo chúng lại gần hơn. Một món quà là nước một cái bẫy của số phận. Con sư tử được mở mắt, sự tĩnh lặng biến mất khỏi khuôn mặt anh thay thế bằng ngọn lửa bản năng. Anh từ từ đứng dậy, mỗi gợn cờ dưới làn da của anh là lời hứa im lặng, bạo lực. Một tiếng gầm gừ sâu thẳm vang lên trong cổ họng anh, không phải vì đói mà là lệnh. Trong chốc lát, lòng kiêu hãnh thay đổi sư tử cái gì, chuyển lặng lẽ nhưng mà ổn định như bóng tối. Không báo trước, sư tử được tấn công, một vụ nổ vàng, một tiếng gầm chia cắt sức nóng. Hỗn loạn bùng nổ, trâu rừng hét lên và tản ra trong bụi kinh hoàng làm mờ đường rút lui của chúng. Một trâu rừng. Sư tử đầu đàn lao tới cùng với một con sử cái. Móng vuốt cắm sâu, răng nghiến chặt. Trận chiến nổ ra. Trâu rừng chống trả dữ dội, sừng của nó chém móng guốc, đập một cơn bão tuyệt vọng. Một cú đẩy mạnh khiến con sư tử đực đâm sầm xuống đất. Trong chốc lát im lặng. Nhưng sự im lặng tan biến. Trâu lao tới với cặp sừng nhắm đến sự trả thù. Đột nhiên những con trâu còn lại quay trở lại, không còn tản mát nữa, đã đoàn kết cùng nhau. Chúng trở thành bức tường cơ bắp và giận dữ, niềm kiêu hãnh đông cứng. Con trâu dậm chân như một con biến phòng thủ thành sự thống trị. Những con sư tử chùn bước rồi rút lui. Cuộc săn đã quay lại. Những kẻ bị săn bây giờ gầm lên trở lại. Ngay cả khi thất bại, con sư tử đầu đàn không bao giờ ngoảnh lại. Ánh mắt nó rực cháy với cuộc chiến chưa kết thúc. Con trâu vòng quanh những người bị thương của chúng, ngắm nhìn những cây cầy và uống mừng chiến thắng. Trận chiến này đã kết thúc, nhưng cuộc chiến sinh tồn không bao giờ kết thúc. Serengeti không giữ mối hận thù, chỉ ký ức. Và ngày mai dưới cùng một mặt trời, câu chuyện lại bắt đầu. Ở một góc khác của Nam Phi, đồng cỏ thức giấc khi thú hoang dã bước vào mùa sinh nở. Dưới ánh nắng ấm áp, những con thú hoang dã, cái gầy gò vì mang thai, bắt đầu mang lại sự sống mới cho thế giới. Những chú bê nhỏ bé run rẩy bước những bước đầu tiên. Đôi chân run rẩy, đôi mắt sáng lên sự ngây thơ. Cuộc sống khuấy động theo mọi hướng, nhưng vẻ đẹp trên thảo nguyên không bao giờ xa mối nguy hiểm. Trong đám cỏ cao, một con báo Zepa vẫn quan sát vàng ẩn như một cái bóng với đôi mắt của nó sang lên.
Mùi máu của sự yếu đuối mang theo trong không khí một tín hiệu đến các giác quan của kẻ săn mồi. Con báo Zepa khóa chặt mắt vào một mục tiêu. Một người mẹ vừa mới sinh con run rẩy và kiệt sức. Trong nháy mắt nó tung chân, cắt không khí im lặng như một tiếng hét trong gió. Mẹ thú linh dương nhìn thấy quá muộn. Đôi chân của cô ấy loạng choạng quá yếu để bảo vệ những gì quan trọng nhất. Con báo Zepa đập vào móng vuốt bên hông của cô ấy, chém nanh tìm thấy thịt không do dự. Trong vài giây, cô ấy ngã. Sức mạnh của cô ấy đã mất trong quá trình sinh nở. Cuộc sống của cô ấy bị đánh cắp trong tốc độ. Con báo Zepa không lãng phí thời gian hàm của nó xé vào bụng đỏ trên cỏ vàng. Một khoảnh khắc giữ tất cả mọi thứ sinh ra cái chết và cảnh sắc giữa chúng. Mặt trời chiếu sáng như thể không có gì xảy ra, nhưng đồng cỏ nhớ cũng về con bê. Đối với con báo Gepa, đây là chiến thắng đạt được bằng sự kiên nhẫn, được thực hiện trong sự hoàn hảo. Thiên nhiên không dành thời gian cho nỗi đau, chỉ có sự thích nghi và ký ức được ghi vào bản năng. Tại ánh sáng vàng rực của bình minh tràn ngập trên khắp Nam Phi, khi một con báo mẹ chuẩn bị cho đàn con của mình đi săn. Hôm nay không chỉ là một bữa ăn, đó là một bài học, nài học cuối cùng trước khi đàn con đi theo con đường riêng của chúng. Bước chân của cô ấy duyên dáng và chắc chắn. Đàn con đi theo những trái tim ngẩng cao đầu sẵn sàng cho thử thách phía trước. Phía trước là một đàn thú hoang gặm cỏ một cách bình tĩnh, không biết đến thử thách sinh tồn đang đến gần. Con báo mẹ hạ mình xuống đất, đôi mắt nheo lại, tính toán mọi động thái có thể. Kinh nghiệm của cô ấy là vô song. Cô ấy đã dạy đàn con của mình rất tốt. Bây giờ chúng phải chứng minh chúng đã học được. Cô ấy phát hiện ra một mắc xích yếu, một con thú hoang đang bám theo ngay phía sau, hơi tách khỏi nhóm. Kế hoạch rõ ràng, đầu tiên là lén lút, sau đó là tốc độ, rồi đến tinh thần đồng đội. Những chú báo con bắt chước cô ấy một cách hoàn hảo, luôn thấp người trong mỗi bước đi, đôi mắt sáng tập trung vào con mồi. Với một cú vẫy đuôi lặng lẽ, tín hiệu được đưa ra, đã đến lúc tấn công. Cô ấy lao về phía trước, một vệt vàng và cơ bắp xé toạc cả cánh đồng như tia chớp. Bầy thú hoang tan biến hỗn loạn, bùng nổ, nhưng một con bị cắt đứt, người được chọn. Trong vài giây, mọi chuyện đã kết thúc, con mồi ngã xuống. Những chú gấu con vây quanh thở hổn hển, đôi mắt rực cháy có mục đích. Cuộc săn đã hoàn tất, nhưng bài học vẫn đang diễn ra. Người mẹ bước lùi lại để những chú báo con của mình tiến lại gần cơ thể. Đây là khoảnh khắc của chúng. Chúng bắt đầu ăn một cách chậm rãi, lúng túng, nhưng quyết tâm. Cô ấy quan sát với niềm tự hào thầm lặng. Điều này còn hơn cả tốc độ, là nền tảng cho sự sống còn của chúng. Lần cuối cùng, chúng là một đơn vị, một gia đình gắn kết bởi bản năng tình yêu và cơn đói. Mặt trời lên cao hơn thảo nguyên ấm áp, thời gian như đàn di chuyển về phía trước. Những chú báo con đã trưởng thành, răng của chúng sắc nhọn hơn, trái tim của chúng chắc chắn hơn. Đây là cuộc săn cuối cùng, cùng nhau, bài học cuối cùng được truyền từ mẹ sang con.
Chúng sẽ sớm đi từng con một vào vùng hoang dã rộng lớn, nơi mọi lựa chọn đều quan trọng. Dưới ánh mặt trời buổi trưa, bữa tiệc của linh cẩu trên một con linh dương đã ngã xuống ở đồng cỏ vàng khô cằn. Tiếng gầm gừ vọng lại khi những con linh cẩu chiến đấu giành giật những mẩu vụn máu nhuộm đỏ trái đất khô cằn bên dưới. Chúng một bầy linh cẩu tụ tập quanh con mồi, những chiếc răng sắc nhọn xé xác chúng một cách tàn bạo. Sự chính xác của Savannah vọng lại với âm thanh hung dữ, một lời nhắc nhở sống động về bản chất không khoan nhượng của hoang dã. Ở đằng xa, một đàn sư tử đang tiến đến với quyền lực không thể phủ nhận. Dẫn đầu chúng là một con sư tử bờm vàng, hình dáng oai nghiêm của nó tỏa sáng dưới ánh mặt trời rực rỡ. Những con sư tử lao tới như một cơn bão, tốc độ và sức mạnh của chúng áp đảo những con linh cẩu hoảng loạn. Đánh bại cuộc rút lui của linh cẩu, để lại bữa ăn khó khăn của chúng cho kẻ chiến thắng. Niềm kiêu hãnh những con sư tử vây quanh chiến lợi phẩm của chúng, xé nát nó với tiếng gầm gừ thỏa mãn và cạnh tranh. Tiếng kêu kỳ lạ của linh cẩu vang vọng lời nhắc nhở về sự hận thù sẽ không bao giờ phai nhạt. Trong lúc này, sư tử thống trị tối cao, nhưng linh cẩu sẽ không quên. Ngày này, dưới ánh nắng chiều gay gắt, ba con sư tử được xuất hiện, chuyển động của chúng như những bóng ma uy nghiêm, im lặng. Có đôi mắt khóa chặt vào một con lợn rừng béo, con mồi xui xẻo ở vùng đất tử thần này không? Xa, một con linh cẩu đơn độc theo dõi chăm chú, đôi mắt của nó chứa đầy cả sự cảnh giác và những kế hoạch ẩn giấu. Con sư tử đột nhiên tung ra đòn tấn công, lao về phía trước như những mũi tên về phía con mồi không nghi ngờ của chúng. Trong tích tắc, một con sư tử nhảy lên và cắn vào cổ con lợn rừng, định đoạt số phận của nó. Ba con sư tử tụ tập xung quanh con mồi đã ngã xuống. Chiến thắng của chúng được đánh dấu bằng tiếng gầm gừ thỏa mãn. Sự căng thẳng gia tăng khi hai con sư tử lớn hơn gầm gừ với con nhỏ hơn, khẳng định sự thống trị. Đối với việc giết chóc, áp đảo con nhỏ hơn và rút lui, cúi đầu và bỏ đi trong sự xấu hổ và thất vọng. Từ xa, con linh cẩu quan sát chăm chú, cảm nhận một cơ hội để hành động. Trong chốc lát, một bầy linh cẩu lớn bao quanh con sư tử đơn độc, tiếng gầm gừ lấp đầy. Không khí căng thẳng, cuộc đối đầu tàn khốc, bắt đầu một trận chiến dữ dội, chứng minh thực tế khắc nghiệt của sự sinh tồn. Trong hoang dã không khoan nhượng, sư tử đứng vững, gầm thét thách thức khi những con linh cẩu đầu tiên tiến vào để thử thách quyết tâm của nó. Cuộc tấn công không ngừng nghỉ của linh cẩu đã thử thách sức mạnh của sư tử. Mỗi động tác đều được tính toán và hung dữ. Mặc dù bị áp đảo về số lượng, sư tử chiến đấu dũng cảm, thể hiện tinh thần sinh tồn trong tự nhiên. Sư tử đã hạ gục một con linh cẩu khác, nhưng hai con khác ngay lập tức lao tới cắn vào người và chân nó. Trận chiến nổ ra như một cơn bão, sư tử lao tới
với những cú đánh mạnh mẽ, làm tan tác những con linh cầu. Trong giây lát, đôi mắt của sư tử bùng cháy với sự giận dữ khi nó gầm lên tuyên bố sự thống trị của mình trước mọi nghịch cảnh. Với mỗi đòn tấn công, sư tử ngày càng yếu đi. Năng lượng của nó bị suy yếu vì đói, những vết thương và nghịch cảnh áp đảo. Nhận ra rằng trận chiến đã thua, sư tử gầm lên một tiếng thách thức cuối cùng trước khi rút lui. Vào bóng tối, đôi mắt của nó không cháy lên vì sợ hãi, mà là một lòng căm thù âm ỉ vì sự sỉ nhục mà nó phải chịu đựng. Vùng hoang dã nín thở khi lòng căm thù bùng cháy, một ngọn lửa sẽ không bao giờ dập tắt. Trong tự nhiên, nỗi đau của sư tử rất sâu, không chỉ là vết thương về thể xác mà còn là lòng kiêu hãnh của một vị vua bị tước đoạt. Chiến thắng sau trận chiến dữ dội ngày hôm qua, những con linh cầu dường như đã hồi phục sau khi kiệt sức, tập hợp thành những nhóm nhỏ yên tĩnh. Mặc dù đã chiến thắng, chúng đã phải trả giá đắt. Một con linh cẩu bị thương khập khiễng đi tìm sự cô đơn và nghỉ ngơi. Con linh cẩu bị thương nằm xuống, thở chậm rãi và khó nhọc. Vết thương quá nghiêm trọng khiến con linh cẩu mất khả năng đi lại và phản ứng nhanh chóng. Ở đằng xa, ánh mắt rực lửa của sư tử dõi theo con linh cẩu bị thương, một cơ hội để trả thù lóe lên như tia chớp trong tâm trí nó mà không sự do dự. Con sư tử gầm lên và lao tới với bước tiến mạnh mẽ của nó, cắt ngang sự im lặng như một cơn bão. Hàm răng sắc nhọn của sư tử cắm vào cổ linh cẩu, kết liễu mạng sống của nó bằng sự tàn nhẫn, nhanh chóng, hiệu quả. Từ xa, con linh cẩu đầu đàn quan sát cảnh tượng, đôi mắt đỏ ngầu của nó chứa đầy lòng căm thù rực cháy, đứng trên kẻ thù đã ngã xuống của nó. Sư tử không ăn hoặc gầm lên sự hiện diện của nó một mình, khẳng định sự thống trị của nó. Cái nhìn lạnh lùng của sư tử dường như xóa tan mọi dấu hiệu của thất bại ngày hôm qua, khôi phục lại niềm kiêu hãnh của nó như một vị vua. Khuôn mặt của con linh cẩu đầu đàn lạnh lùng vì tức giận. Cảnh tượng của lòng kiêu hãnh của loài sư tử đã đánh thức mong muốn trả thù. Trong tự nhiên, trả thù là một ngọn lửa dữ dội, một ngọn lửa không bao giờ tắt. Mặt trời Kruger bùng cháy xuống cách nằm dài gần mặt nước, đôi mắt vàng của chúng theo dõi mọi chuyển động. Con hà mã chậm lại nhưng không rút lui, thay vào đó nó phát ra tiếng gầm gừ sâu thẳm, báo hiệu sự căng thẳng của sư tử. Nhưng con hà mã từ chối lùi lại, nó dậm chân to lớn của nó để tránh né cuộc tấn công bất ngờ. Chúng nhanh nhẹn nhưng sức mạnh tuyệt đối của hà mã khiến chúng cảnh giác. Những con sư tử do dự, một con sư tử cái vòng quanh hà mã đang thử thách. Một điểm yếu khi mùa mưa đến, sông Kruger dâng cao làm ngập đất và thổi sự sống vào vùng đất khô cằn trước đây. Đồng cỏ xanh tươi. Cỏ xanh và nước dồi dào biến đổi hà mã với thân hình đồ sộ và lớp da dày phát triển mạnh trong vùng nước này, dành phần lớn thời gian để giao phối trong những trận chiến dữ dội, chứng tỏ sức mạnh và khả năng sinh tồn của chúng. Dưới ánh mặt trời rực rỡ, các mặt phẳng lũ lụt của Kruger lấp lánh ánh vàng lấp lánh bên dưới sức nóng không ngừng nghỉ giữa trưa.
con trẻ đứng vững và bảo vệ thành công sau một thời gian tạm lắng Hà Mã Đực, quay lại với quyết tâm trả thù. Nó không còn là Hà Mã nữa. Hai con Hà Mã đối mặt với nhau há to miệng để lộ hàm răng sắc nhọn như dao vũ khí nguy hiểm của chúng. Hàm răng khổng lồ. Va vào nhau với lớn những cú cắn mạnh mẽ, khiến nước xung quanh gợn sóng. Con đực với sức mạnh to lớn cố gắng đẩy con cái ra sau, nhưng Hà Mã mẹ không có ý định rút lui. Những cú đớp và cắn dữ dội khiến không khí xung quanh ngột ngạt và căng thẳng và không khoan nhượng. Sự sống và cái chết, cuộc đấu tranh cuối cùng nhờ vào khả năng phục hồi và quyết tâm của mình, Hà Mã mẹ đã đánh bại. Khi con đực rút lui, không thể tiếp tục tấn công Hà Mã, mẹ đã bảo vệ thành công con của mình, mang lại một chiến thắng ngoạn mục. Hà Mã con vẫn còn nhỏ nhưng đầy tự tin nép mình vào mẹ, đôi mắt tràn đầy sự tin tưởng và an toàn trong vòng tay bảo vệ của mẹ. Khi mặt trời lặn, hòa bình trở lại mặt phẳng lũ lụt, nhưng chu kỳ sinh tồn không bao giờ thực sự kết thúc. Dưới bầu trời xanh bao la của đồng cỏ châu Phi, cỏ vàng đung đưa nhẹ nhàng trong buổi chiều nóng nực. Bên kia đường chân trời, công viên quốc gia Kruger là một trong những khu bảo tồn lớn nhất châu Phi. Trải dài trên những đồng cỏ vàng và những khu rừng rậm rạp tràn ngập vật hoang dã, ở trung tâm vùng đất này, chú voi châu Phi hùng mạnh sải bước với cặp ngà sáng lấp lánh dưới ánh mặt trời thiêu đốt của Nam Phi. Trong khi những chú voi thống trị vùng đất đồng bằng vô tận của Kruger, là nơi sinh sống của những đàn linh dương ngựa vàng và hươu cao cổ cao lớn. Những loài động vật ăn cỏ này là xương sống của hệ sinh thái kiếm ăn bằng thảm thực vật phong phú, nhưng luôn cảnh giác với những kẻ rình rập. Động vật ăn thịt. Những chú chó hoang châu Phi với tinh thần đồng đội vô song của chúng dựa vào tốc độ và sức bền để đuổi theo những thành viên yếu nhất của đàn. Trong khi động vật ăn thịt thống trị trên mặt đất, thế giới bên dưới cũng sống động không kém với những sinh vật đảm bảo chu kỳ của thiên nhiên. Tiếp tục kền kền và diều hâu. Tuần tra bầu trời bay vòng tròn phía trên để tìm kiếm tàn tích của những cuộc săn trong quá khứ, đảm bảo không có phế liệu nào bị lãng phí. Những loài ăn xác thối này đóng vai trò quan trọng trong việc tước sạch xác chết, ngăn ngừa bệnh tật và duy trì sự cân bằng hoàn hảo của hệ sinh thái, sự cân bằng giữa sự sống và cái chết. Động vật ăn thịt và con mồi duy trì hệ sinh thái, mỗi loài đóng góp theo cách riêng của mình. Bụi đã lắng xuống, tiếng kêu đã phai nhạt trong sự im lặng, chỉ còn lại mất mát và ký ức. Cuộc chiến đã kết thúc, nhưng những vết sẹo vẫn còn thờ trên khắp vùng đất. Những gì chúng ta không thấy lớn hơn những gì chúng ta nghe: sự vắng mặt, sự trống rỗng, cái giá. Người chiến thắng khập khiễng những người ngã xuống, bị lãng quên vùng hoang dã chỉ đơn giản là tiếp tục. Không than khóc, không nước mắt, chỉ vang vọng khắp bầu trời thờ ơ.
Mỗi cuộc sống bị tước đoạt nuôi dưỡng một cuộc sống khác, mỗi khoảnh khắc mất mát tạo ra kế tiếp. Bên dưới móng mũi là một ký ức được khắc trên móng vuốt thì thầm trong gió. Chúng ta đã theo dõi cuộc đụng độ hoang dã, nhưng điều ám ảnh chúng ta là những gì đã bị bỏ lại, chưa được nói ra, chưa được nhìn thấy. Vùng đất này không tàn nhẫn, nó chỉ đơn giản là trung thực, một cách tàn bạo, không hối hận thực. Những người bị thương sẽ trỗi dậy, những người trẻ tuổi sẽ học được, những người hoang dã sẽ ghi nhớ. Đây không phải là hồi kết của câu chuyện, đó là hơi thở trước trận chiến tiếp theo. Đây là một trận chiến, nhưng ở Nam Phi, cuộc chiến sinh tồn không bao giờ kết thúc.